mới khơi bọn mới khơi miền đấy nữa sao cam bò này đây này cái đâu ở đây mình cho khơi để cho đó cá này cá mò không thô men cái bây giờ on nó làm cái nhanh có đâu cả đi à đây cá mò bên đây cá mò nên là giấy đồng nó đặc biệt rồi đó Bang. Video bang, video. Kau batas, saya ke serudut piang lah. Pemah. Pemah. Mana pemah? Pemah. Tên trong lên. Còn nó mới chiêu chiêu, ở còn nó cam ngon. sạch, sạch kia, lạ viên mình lạ con. Chụp cho tắm bố mong con thuê cho hai con kìa. Cọc bơ cọc đôi con mình luôn. Tao dừng một hành ti tới việc thôi con nó chất như thế. Nó không đấy em bảo. Ngày ban màn trước không? Ngày ban màn bom. Dương kịch chứ dương xì bạc hải. Chứ gì? Ta dương kia hai cú ấy là cú mấy? Ở bên này. Khơi ngon. Lâu bị tôm máu, lâu từ Đấy, cái tăng chết tăng to nghe. bây giờ tao nói với thầy hả? Tao lại